Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bạn bận rộn nhưng vẫn muốn tự nấu một bữa ăn ngon lành và đầy đủ dinh dưỡng. Hãy cùng mình thử ngay cách nấu một bữa ăn ngon chỉ với một nồi cơm điện thôi. Đập trứng sống vào gạo luôn thế này và bấm nút. Cơm ngon vừa ăn với đầy đủ dinh dưỡng mà chỉ có 5 phút chuẩn bị. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sơ chế những nguyên liệu này. Nấm đông cô cắt nhỏ ra như thế này. Lạp xưởng thì mình cắt hạt lựu. Cà rốt mình cũng cắt hạt lựu luôn. Cắt lát một ít tỏi để lát nữa mình xào rau củ cho thơm nè. Mình nấu 300g gạo. Nhà mình hay ăn loại gạo này, loại gạo thơm Thái đó các bạn. Nó thơm, mềm và dẻo. Gạo thì mình vo sạch, ngâm nước khoảng 20 đến 30 phút cho gạo nở. Trong lúc chờ thì mình xào sơ cái phần rau củ này. Cho vào chảo một chút dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm. Sau đó cho lạp xưởng và cà rốt vào. Xào trước cho chín. Tiếp tục là đậu cô ve. Xào khoảng 1 phút. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu, đảo đều và cuối cùng mình cho thêm 350ml nước và đun sôi. Các bạn có thể gia giảm lượng nước tùy theo loại gạo mà mình sử dụng nha. Khi sôi rồi mình tắt bếp luôn. Và cho ngay vào nồi cơm điện nè. Phần gạo đã ngâm xong, mình vớt ra để ráo. Cho gạo vào nồi cơm điện. Dàn cho gạo đều ra và mức nước ngập mặt gạo nha các bạn. Bây giờ mình thêm 3 quả trứng trên bề mặt gạo. Sau đó đặt nồi vào nồi cơm điện và bật nút nấu. Sau khoảng nửa tiếng thì cơm của mình đã chín rồi, không cần chuẩn bị thức ăn gì thêm. Bây giờ mình có thể thưởng thức một bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng rồi. Mở nắp ra nè. Cơm thơm quá, phần trứng đã chín ở bên trên. Phần cơm bên dưới thấm đều gia vị và chín đều luôn các bạn. Các bạn có thể lấy trứng riêng ra hoặc là trộn đều với cơm nè. Các hạt cơm khá tơi nhưng vẫn mềm dẻo. Bên cạnh đó thức ăn kèm như cà rốt, lạp xưởng và đậu, nấm giòn vừa ăn. Cách nấu cơm này quá tiện lợi phải không nào? Ăn kèm với dưa leo. Bạn nào thích ăn đậm đà hơn có thể cho thêm chút nước tương nha. Thử ngay cách nấu mới lạ này cùng mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!